Điều gì thực sự xảy ra nếu sở hữu một Bitcoin? Nó có nghĩa là gì? Bitcoin đã được biết đến như một loại tiền điện tử phi tập trung đầu tiên trên thế giới, nhưng nhiều người lại coi nó là một trò đùa, gọi nó là tiền ảo. Để thực sự hiểu về Bitcoin và cách mà nó hoạt động, chúng ta cần bắt đầu với những loại tiền mà chúng ta vẫn đang sử dụng và không hề nghi ngờ về nó. Hãy giả sử A và B thực hiện một giao dịch trị giá 1 triệu đồng và A đưa cho B 1 triệu bằng tiền giấy. Khi đó, B đã nhận được số tiền và có thể cầm nắm được. Tiền được giao dịch trong trường hợp này gọi là tiền vật lý. Nhưng điều gì xảy ra nếu A chuyển khoản cho B 1 triệu đồng thay vì đưa tiền vật lý? Rõ ràng khi đó B không thể cầm nắm được số tiền đó. Không có một vật thể nào được chuyển từ A sang B, nhưng B vẫn nhận được đủ số tiền của mình. Vậy, thực chất thứ gì vừa được chuyển từ A sang B? Thực chất khi này hệ thống ngân hàng sẽ ghi nhận giao dịch A chuyển cho B 1 triệu đồng và lưu giao dịch đó vào trung tâm dữ liệu. Sau đó hiển thị số dư của A bớt đi 1 triệu và số dư của B tăng lên 1 triệu. Tương tự sau này khi A chuyển tiền cho C, A chuyển tiền cho D thì hệ thống ngân hàng cũng sẽ ghi lại các giao dịch đó vào trung tâm dữ liệu của mình và hiển thị số dư cuối cùng lên tài khoản của A. Giả sử ban đầu A được nhận lương 10 triệu đồng vào trong tài khoản ngân hàng. Sau đó A chuyển cho B, C và D mỗi người 1 triệu. Các giao dịch chuyển tiền của A sẽ được ghi lại trong trung tâm dữ liệu của ngân hàng. Khi đó, số dư hiển thị trên tài khoản của A sẽ là 7 triệu đồng. Bản chất, các giao dịch chuyển tiền của A chỉ là các dữ liệu điện tử được ghi lại trong trung tâm dữ liệu của ngân hàng mà thôi. Người ta sẽ căn cứ vào các dữ liệu được ghi lại đó để biết số dư cuối cùng của A là bao nhiêu và hiển thị con số đó lên màn hình tài khoản ngân hàng của A. Chúng ta hiểu rằng tiền không nằm trong điện thoại của A. Số dư tài khoản thực chất là những dữ liệu được lưu trữ tại trung tâm dữ liệu của ngân hàng và được hiển thị lên màn hình điện thoại. Khi thay điện thoại thì số dư vẫn không thay đổi vì dữ liệu được lưu ở ngân hàng chứ không phải được lưu ở trong điện thoại của người dùng. Do đó, khi nào dữ liệu được lưu trữ không bị thay đổi thì số dư cũng sẽ không thay đổi. Ở đây chúng ta có thể thấy các giao dịch tiền tệ này không thể cầm nắm được, không thể nhìn thấy được như tiền vật lý, bởi vì nó chỉ là các dữ liệu điện tử được ghi chép lại. Người ta gọi loại tiền tệ này là tiền điện tử. Tiền điện tử ở đây là các loại tiền được giao dịch qua Internet, ví dụ như giao dịch qua các ngân hàng, qua các ví điện tử, vân vân. Ngày nay thì người ta thích dùng tiền điện tử hơn tiền vật lý, bởi vì ai cũng có smartphone và ở đâu cũng có Internet. Người ta có thể dễ dàng chuyển tiền cho nhau thông qua các ứng dụng ngân hàng, ứng dụng ví điện tử. Và ưu điểm khi chúng ta sử dụng tiền điện tử là người dùng sẽ không cần phải bảo quản giống như tiền vật lý, không sợ bị rách, không sợ bị dính tiền giả, cũng không phải mất công đếm tiền. Và thậm chí chúng ta vẫn có thể sinh hoạt bình thường mà hoàn toàn không cần đến tiền vật lý. Tất cả chỉ cần giao dịch qua chuyển khoản ngân hàng, chỉ sử dụng tiền điện tử để thanh toán. Bây giờ, hãy lấy một ví dụ. Giả sử có một quốc gia nào đó chọn không phát hành tiền giấy, chỉ sử dụng tiền điện tử mà thôi. Tất cả các giao dịch tiền trong quốc gia đó đều được thực hiện online thông qua các ứng dụng ngân hàng, ví điện tử. Và đơn vị của đồng tiền quốc gia đó là bit đô la. Bit đô la không tồn tại dưới dạng vật lý. Người dân giao dịch bit đô la thông qua smartphone với kết nối Internet. Người dân có được bit đô la nhờ làm việc được trả lương hoặc bán các tài sản khác để đổi lấy bit đô la và sử dụng làm phương tiện thanh toán hàng ngày. Ở đây thì bit đô la chỉ đơn giản là một dạng dữ liệu điện tử. Nó không thể được sờ chạm, nó cũng không thể được dùng làm trang sức hay các ứng dụng hữu hình ở trong đời sống. Nhưng nó vẫn có giá trị. Giá trị của bit đô la có được nhờ niềm tin của người dân và chính phủ phát hành ra nó. Chừng nào người dân vẫn còn tin vào chính phủ thì bit đô la vẫn còn có giá trị và họ vẫn sử dụng nó để mua bán, trao đổi hàng ngày. Có thể thấy, bit đô la cũng giống như đô la Mỹ, đô la Singapore, đô la Úc hay Việt Nam đồng mà chúng ta vẫn đang chuyển khoản để thanh toán. Nó đều là các đồng tiền điện tử. Ở đây chúng ta nói đến bit đô la là nói đến đại diện cho các đồng tiền điện tử của các quốc gia nói chung. Và ban đầu quốc gia này phát hành 1 tỷ bit đô la, nghĩa là tổng cung lưu thông 1 tỷ bit đô la. Ban đầu thì 1 bit đô la có giá trị quy đổi bằng 1 chỉ vàng. Lúc này thì chúng ta có 1 chỉ vàng có giá bằng 1 bit đô la. Nhưng sau một thời gian, quốc gia đó có nhiều người hơn, chính phủ cần chi trả lương cho lao động nhiều hơn, cần nhiều tiền hơn để xây dựng cơ sở hạ tầng và chi trả cho các hoạt động của chính phủ nhiều hơn, chi trả cho an sinh xã hội nhiều hơn, cần nhiều tiền hơn để duy trì bộ máy. Khi này, cách đơn giản nhất là chính phủ sẽ chọn cách phát hành thêm bit đô la để có tiền chi trả cho các hoạt động đó. Nghĩa là sẽ ngày càng có nhiều bit đô la lưu thông ở trên thị trường. Và tới một thời điểm nào đó, tổng cung lưu thông của bit đô la sẽ là 2 tỷ so với 1 tỷ bit đô la ban đầu. Lúc này, vì số lượng bit đô la đã tăng gấp đôi nhưng số lượng vàng không đổi. Khi đó thì người dân sẽ cần phải có 2 bit đô la mới đổi được 1 chỉ vàng. Nói cách khác, 1 chỉ vàng lúc này đã có giá 2 bit đô la. Và qua thời gian, càng ngày chính phủ sẽ càng phát hành thêm nhiều tiền hơn. Số lượng lưu thông của bit đô la sẽ ngày càng nhiều hơn, dẫn đến bit đô la sẽ ngày càng mất giá trị so với vàng. Hay giá vàng sẽ ngày càng tăng so với bit đô la. Có thể thấy việc phát hành thêm nhiều bit đô la dẫn đến giá của vàng và các hàng hóa nói chung sẽ ngày càng đắt đỏ. Chúng ta gọi đó là sự lạm phát.
Nếu người dân để bit đô la trong tài khoản mà không làm gì cả, thì càng ngày số bit đô la đó sẽ mua được càng ít vàng hơn, càng ngày sẽ càng mua được ít hàng hóa ở trên thị trường hơn, bởi vì chính phủ vẫn đang phát hành nhiều bit đô la hơn. Còn nữa, có một vấn đề mà người dân nắm giữ bit đô la cần phải đối mặt, đó là sự an toàn dữ liệu. Chúng ta biết rằng bit đô la không nằm trong điện thoại của người dân mà nằm trong cơ sở dữ liệu của ngân hàng, và ngân hàng có toàn quyền sửa dữ liệu đó. Giả sử một người dùng có 1 triệu bit đô la trong tài khoản và quyết định gửi tiết kiệm ở ngân hàng để nhận lãi suất. Sau một thời gian, người dùng này đến ngân hàng để rút 1 triệu bit đô la và cả lãi suất tiết kiệm. Nhưng khi đó, ngân hàng thông báo rằng tài khoản của họ chỉ có 1 bit đô la mà thôi, bởi vì dữ liệu chỉ ghi nhận có 1 bit đô la. Ở đây, dữ liệu của người dùng này đã bị sửa đổi so với ban đầu, khiến số tiền của họ bị thay đổi. Bởi vì tất cả dữ liệu của người dùng đều được lưu ở trong hệ thống dữ liệu của ngân hàng, nên nếu ai đó có quyền truy cập vào hệ thống dữ liệu đó, thì họ có thể sửa đổi được dữ liệu. Nghĩa là ngân hàng hoàn toàn có thể sửa đổi dữ liệu của người dùng nếu họ cố tình làm vậy, hoặc có thể là do nhân viên ngân hàng có sai sót ở trong quá trình ghi nhận dữ liệu, hoặc có thể là do hacker tấn công vào dữ liệu của ngân hàng đó. Tất nhiên, những trường hợp này rất ít khi xảy ra, nhưng mấu chốt ở đây là dữ liệu của người dùng hoàn toàn có thể bị sửa đổi bởi người có quyền truy cập vào hệ thống dữ liệu. Và rõ ràng người dùng chỉ có thể chọn cách tin tưởng vào uy tín của ngân hàng trong trường hợp này mà thôi. Như vậy để nói về bit đô la hay tiền điện tử thì rõ ràng là nó rất tiện lợi, dễ sử dụng và hiện đại. Tuy nhiên, người dùng phải đối mặt với lạm phát và các nguy cơ dữ liệu có thể bị thay đổi. Vậy, có cách nào để sử dụng tiền điện tử mà không phải đối mặt với lạm phát, cũng không cần đặt niềm tin vào chính phủ hay ngân hàng trung gian, nhưng lại vẫn đảm bảo được an toàn dữ liệu hay không? Đó chính là ý tưởng đầu tiên cho việc tạo ra Bitcoin. Người tạo ra nó muốn tạo ra một đồng tiền điện tử mà dữ liệu của nó không thể bị sửa đổi và không thể bị phát hành thêm bởi bất kỳ chính phủ nào. Người này lấy bút danh là Satoshi Nakamoto và ông ấy đặt tên cho đồng tiền điện tử đó là Bitcoin. Bitcoin được ra đời vào năm 2008, thời điểm mà thế giới đang phải trải qua cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu. Nhiều ngân hàng lớn nhất thế giới phá sản hoặc cần cứu trợ. Các chính phủ đã phát hành thêm nhiều tiền để cứu trợ cho nền kinh tế, khiến cho đồng tiền mất giá. Cuộc khủng hoảng này đã làm lung lay niềm tin của công chúng vào hệ thống tài chính truyền thống. Và ở thời điểm đó, vào ngày 31 tháng 10 năm 2008, Satoshi Nakamoto đã công bố một tài liệu mang tên Bitcoin, a Peer-to-Peer Electronic Cash System, có nghĩa là Bitcoin, hệ thống tiền điện tử ngang hàng, nhằm tạo ra một hệ thống tiền điện tử phi tập trung, không bị lệ thuộc vào chính phủ và hệ thống ngân hàng. Ban đầu, Bitcoin bị coi là một thứ vô giá trị, chỉ là một trò đùa tài chính vì đa phần mọi người còn chưa hiểu nó là gì. Hơn nữa, vì nó đi ngược lại với lợi ích của hệ thống tài chính truyền thống, nên Bitcoin luôn bị tìm cách phá hủy, loại bỏ và bài trừ. Mặc dù trải qua vô vàn biến cố, nhưng sau cùng thì Bitcoin vẫn an toàn và ngày càng được nhiều người biết đến. Giá của Bitcoin liên tục tăng lên và nhiều lần gây sốc cho toàn thế giới. Cho đến hiện tại thì Bitcoin đã là một trong những tài sản có giá trị lớn nhất thế giới và vẫn đang ngày càng có giá trị hơn. Vậy, thực sự Bitcoin là gì? Nó hoạt động như thế nào? Tại sao nó lại có thể tồn tại cho đến bây giờ và ngày càng tăng giá? Nếu bạn giao dịch bit đô la, mọi dữ liệu của bạn sẽ được ghi lại trong một cơ sở dữ liệu, còn gọi là một cuốn sổ cái ghi lại toàn bộ giao dịch. Giả sử vào buổi sáng A chuyển cho B 1 bit đô la, sau đó buổi chiều A chuyển cho C 2 bit đô la, thì các dữ liệu giao dịch này đều được ghi lại trong sổ cái của ngân hàng. Sổ cái là một trung tâm dữ liệu lớn. Tuy nhiên với Bitcoin thì khác, các giao dịch ở thời điểm khác nhau sẽ được ghi vào các khối dữ liệu nhỏ khác nhau. Cứ khoảng 10 phút thì hệ thống sẽ sinh ra một khối dữ liệu mới để ghi lại những giao dịch phát sinh ở trong 10 phút đó. Nghĩa là nếu buổi sáng A chuyển cho B 1 Bitcoin và buổi chiều A chuyển cho C 2 Bitcoin, thì hai giao dịch này sẽ không nằm ở cùng một nơi mà nằm ở hai khối dữ liệu khác nhau. Nhưng để bảo vệ an toàn dữ liệu thì trước khi dữ liệu được ghi vào một khối thì nó cần phải trải qua một quá trình mã hóa. Hiểu đơn giản thì mã hóa là việc xáo trộn các dữ liệu đầu vào để tạo ra một dữ liệu đầu ra khác biệt hoàn toàn mà người khác sẽ không thể biết được dữ liệu đầu vào là gì. Quá trình mã hóa dữ liệu còn được gọi là băm dữ liệu. Các dữ liệu đầu vào sẽ được băm để tạo ra một dãy ký tự đầu ra, được gọi là mã băm, hash. Hệ thống của Bitcoin sử dụng một cơ chế mã hóa dữ liệu có tên là SHA-256, còn gọi là hàm băm SHA-256. Khi đưa bất kỳ dữ liệu đầu vào nào, hàm băm SHA-256 sẽ trả ra một mã băm riêng biệt, mà từ mã băm đó thì người ta sẽ không thể biết được dữ liệu đầu vào là gì. Ví dụ chúng ta nhập dữ liệu đầu vào là Bitcoin, hàm băm SHA-256 sẽ băm dữ liệu đó và trả ra kết quả là một mã băm có dạng như sau. Nếu chúng ta nhập dữ liệu là Bitcoin với chữ B được viết hoa, thì hàm băm SHA-256 sẽ cho ra một mã băm có dạng như sau. Chúng ta thấy rằng hai mã băm này hoàn toàn khác biệt, nghĩa là mỗi dữ liệu đầu vào sẽ tương ứng với một mã băm. Bất kỳ một thay đổi nhỏ nhất nào, cho dù là viết hoa thay cho viết thường, hoặc là thêm vào một dấu chấm hay một dấu cách, thì cũng sẽ cho ra một kết quả là một mã băm hoàn toàn khác biệt.
Ở đây chúng ta có một ví dụ trực quan về hàm băm SHA-256. Đây là dữ liệu đầu vào, còn đây là mã băm tương ứng với dữ liệu đó. Nếu chúng ta thay đổi bất kỳ dữ liệu đầu vào nào thì mã băm được tạo ra cũng sẽ khác biệt hoàn toàn. SHA-256 được phát triển bởi Cơ quan An ninh Quốc gia Hoa Kỳ. Nó cho phép tạo ra các mã băm không thể bị đảo ngược. Nghĩa là nếu cho dữ liệu đầu vào thì chúng ta sẽ tạo ra một mã băm tương ứng. Nhưng từ mã băm đó sẽ không thể truy ngược lại để biết được dữ liệu đầu vào là gì. Đối với Bitcoin, thuật toán SHA-256 sẽ băm dữ liệu đầu vào để tạo ra một mã băm, sau đó ghi mã băm đó vào trong khối. Giả sử một khối chứa những dữ liệu giao dịch sau. Khi đó, hàm băm SHA-256 sẽ băm dữ liệu giao dịch này để tạo ra một mã băm và sau đó ghi mã băm đó vào khối dữ liệu để lưu trữ. Mã băm đó có dạng như sau. Tuy nhiên, mã băm này là một mã băm đơn giản. Hệ thống của Bitcoin yêu cầu mã băm được ghi vào một khối phải là một mã băm hợp lệ. Mã băm hợp lệ là một dãy ký tự phải được bắt đầu bởi một vài con số không nhất định. Giả sử hệ thống yêu cầu một mã băm bắt đầu bằng 4 con số 0, nó sẽ có dạng như sau. Đây là một mã băm hợp lệ bởi vì nó đáp ứng được yêu cầu của hệ thống là bắt đầu bởi 4 con số 0. Rõ ràng điều này là khá khó khăn bởi vì mã băm là những dãy ký tự ngẫu nhiên. Để tạo ra được một mã băm bắt đầu bằng một số 0 cũng không hề đơn giản bởi vì nó có thể bắt đầu bằng bất kỳ ký tự nào mà không phải là số 0. Nếu để tạo ra mã băm bắt đầu bằng 2 số 0 đứng liền nhau thì sẽ khó hơn theo cấp số nhân. 3 số 0 liền nhau sẽ càng khó hơn nữa. Càng nhiều số 0 liền nhau thì xác suất tạo ra sẽ càng khó hơn gấp bội lần. Để tạo ra một mã băm hợp lệ như vậy thì người ta cần phải thêm vào dữ liệu đầu vào một con số nào đó. Mà khi thêm con số đó vào cùng với dữ liệu giao dịch và băm qua SHA-256 thì ta sẽ được một mã băm hợp lệ được bắt đầu bởi những con số 0. Và không có cách nào khác là phải thử từng số cho tới khi tìm ra số hợp lệ. Mà khi băm số đó cùng với dữ liệu giao dịch bằng thuật toán SHA-256 sẽ được kết quả là một mã băm bắt đầu bởi những con số 0. Trong ví dụ này, chúng ta cần thử thêm vào ngẫu nhiên các con số trong dữ liệu đầu vào cho đến khi chúng ta tìm ra được một số nào đó để tạo được một mã băm mục tiêu bắt đầu bởi những con số 0. Tất nhiên, thực tế chúng ta sẽ không phải thử một cách thủ công, mà các chương trình máy tính sẽ chạy tự động để thử lần lượt tất cả các con số cho tới khi tìm ra được con số hợp lệ. Chúng ta chỉ cần bấm nút, máy tính sẽ tự động thử lần lượt để tìm ra con số đó. Như vậy, sau khi đã thử rất nhiều con số khác nhau, máy tính đã tìm ra một con số mà khi thêm con số này cùng với dữ liệu giao dịch, nó tạo được một mã băm hợp lệ được bắt đầu bởi những con số 0. Sau khi đã tạo được một mã băm hợp lệ, nó sẽ được ghi vào một khối dữ liệu mới. Và người tìm ra con số hợp lệ được gọi là người tìm ra khối dữ liệu mới. Khi đó hệ thống sẽ thưởng cho người này một lượng Bitcoin nhất định để khuyến khích họ vì đã tham gia vào công việc tạo ra khối dữ liệu mới. Đó gọi là phần thưởng khối. Có rất nhiều người cùng tham gia vì muốn nhận được phần thưởng khối. Nhưng sẽ chỉ có một người tìm ra con số hợp lệ đó và nhận được Bitcoin là phần thưởng khối mà thôi. Sau đó họ lại cùng tham gia để tìm ra một con số khác cho một khối dữ liệu khác. Con số ngẫu nhiên đó được gọi là tham số nonce, viết tắt của số được sử dụng một lần. Như vậy để một thành viên có thể tạo ra được một khối mới và nhận được phần thưởng khối thì họ phải đoán tham số non. Sau đó băm cùng với dữ liệu giao dịch bằng thuật toán SHA-256 để xem có tạo ra một mã băm hợp lệ hay không. Nếu không thì họ lại phải thử lại với một số khác và băm lại. Họ cứ lặp đi lặp lại quá trình đó cho đến khi họ tìm được một con số có thể tạo ra một mã băm hợp lệ. Nếu ai đó tìm được mã băm hợp lệ và thêm nó vào khối thì công việc lại bắt đầu lại từ đầu với một khối mới. Hoạt động này được gọi là hoạt động khai thác Bitcoin. Chúng ta thấy rằng việc tìm ra tham số non hợp lệ rất khó. Tuy nhiên, để kiểm tra nó thì lại rất dễ. Chỉ cần thêm tham số non đó vào với danh sách giao dịch, sau đó băm với SHA-256 để kiểm tra xem mã băm có hợp lệ hay không. Vì vậy, khi ai đó tìm ra một tham số non hợp lệ, thì họ đã phải trải qua một quá trình rất nhiều lần thử khác nhau. Nghĩa là họ đã thực hiện một lượng lớn công việc. Và việc tìm ra tham số hợp lệ chính là bằng chứng cho công việc đó. Và khi đó, thì những thành viên khác chỉ đơn giản là kiểm tra tham số đó và đồng thuận rằng nó là một tham số hợp lệ mà thôi. Do đó, cơ chế đồng thuận này được gọi là bằng chứng công việc. Tóm lại, trong một khối dữ liệu sẽ bao gồm danh sách các giao dịch, tham số non và một mã băm hợp lệ. Mỗi khối sẽ có một mã băm gắn liền với khối đó. Nó giống như dấu vân tay của khối bởi vì nó là duy nhất và không tách rời. Tuy nhiên, để đảm bảo tính toàn vẹn dữ liệu thì mã băm của khối hiện tại cũng sẽ được ghi vào trong khối kế tiếp khi có một khối mới được tạo ra. Nghĩa là trong một khối sẽ không chỉ có mã băm của khối đó mà còn có mã băm của khối liền trước nó. Như vậy, nếu truy xuất lịch sử giao dịch của A có thể kiểm tra từ một khối, sau đó kiểm tra về khối liền trước,
sau đó lại kiểm tra về khối trước đó, cứ lần lượt như vậy cho tới khối ban đầu. Do đó, mặc dù lịch sử giao dịch của A được nằm ở rất nhiều khối khác nhau, nhưng nó vẫn có thể được truy xuất đầy đủ bởi vì các khối dữ liệu được liên kết với nhau tạo thành một chuỗi. Người ta gọi công nghệ lưu trữ dữ liệu này là công nghệ chuỗi khối, blockchain. Ở đây chúng ta có thể thấy bit đô la hay các loại tiền điện tử nói chung. Các dữ liệu điện tử được lưu trữ bởi chính phủ và ngân hàng. Tuy nhiên, dữ liệu của Bitcoin lại được lưu trữ bởi blockchain qua một quá trình mã hóa phức tạp. Do đó, người ta gọi Bitcoin là tiền mã hóa, cryptocurrency. Blockchain là một cuốn sổ cái. Nó ghi lại toàn bộ dữ liệu của hệ thống trong các khối theo thời gian. Điều đặc biệt là cuốn sổ cái này không được quản lý bởi chính phủ hay tổ chức lớn nào, mà nó được ghi chép bởi tất cả những thành viên tham gia vào mạng lưới. Các máy tính kết nối với mạng dữ liệu của Bitcoin sẽ được coi là các thành viên của mạng lưới. Mỗi thành viên khi tham gia vào mạng lưới đều sẽ nhận được một bản sao đầy đủ của blockchain, trong đó ghi đầy đủ các dữ liệu giao dịch. Và mỗi khi một thành viên nào đó tạo ra được một khối mới, tất cả các thành viên khác sẽ kiểm tra tính hợp lệ của khối đó, sau đó đồng bộ dữ liệu vào bản sao chuỗi khối của mình. Tất cả những điều này đều được diễn ra tự động bởi các chương trình máy tính. Điều này đảm bảo mọi thành viên đều có được nhật ký giao dịch của toàn bộ hệ thống. Mọi thành viên đều biết được các hoạt động đang diễn ra, các giao dịch được thực hiện và đều có một bản ghi chép đầy đủ mọi giao dịch đó. Nghĩa là mọi thành viên đều tham gia ghi chép vào cuốn sổ cái và mọi thành viên đều có một bản sao của nó để cùng nhau giám sát. Do đó, người ta gọi blockchain là một cuốn sổ cái phân tán và nó là một mạng lưới ngang hàng, peer-to-peer network. Nó trái ngược với sổ cái tập trung giống như bit đô la. Bởi vì các dữ liệu giao dịch của bit đô la chỉ được tập trung quản lý bởi ngân hàng và chính phủ. Cho dù ngân hàng hoặc chính phủ thay đổi các dữ liệu của nó, thì người dùng cũng không thể giám sát bởi vì họ không có quyền ngang hàng với chính phủ ở trong mạng lưới đó. Mạng lưới ngang hàng của Bitcoin còn đảm bảo rằng một khi dữ liệu đã được thêm vào blockchain, nó sẽ không thể bị thay đổi. Chúng ta có ví dụ trực quan ở đây. Giả sử đây là blockchain của Bitcoin. Hiện đã có 5 khối được khai thác. 1, 2, 3, 4, 5 và nó vẫn đang tạo khối mới. Mỗi khối chứa những dữ liệu giao dịch và tham số non để tạo ra một mã băm hợp lệ bắt đầu bởi những con số 0. Các khối sau sẽ chứa thêm mã băm của khối liền trước nó. Khối số 1 sẽ không có mã băm của khối trước đó bởi vì nó là khối đầu tiên, còn gọi là Genesis block. Và mỗi người trong mạng lưới đều sẽ có một bản sao blockchain giống nhau bởi vì mạng lưới của Bitcoin là mạng lưới ngang hàng, peer-to-peer network. Ví dụ chúng ta có 3 thành viên là A, B và C. Bây giờ nếu A quay lại khối số 2 và sửa giao dịch. Khi đó bởi vì dữ liệu đã thay đổi nên ngay lập tức mã băm của khối đó cũng sẽ thay đổi. Mã băm này sẽ là một mã băm ngẫu nhiên và không hợp lệ bởi vì nó sẽ không chứa những con số không đứng đầu theo mục tiêu của mạng lưới. Nói cách khác, khối đó sẽ trở thành một khối không hợp lệ. Khi đó mã băm của khối tiếp theo cũng sẽ bị thay đổi bởi vì khối sau chứa mã băm của khối liền trước. Khi mã băm của khối liền trước thay đổi thì dữ liệu đầu vào của khối sau cũng đã thay đổi, dẫn đến mã băm đầu ra cũng bị thay đổi theo. Cứ như vậy thì tất cả các mã băm của các khối tiếp theo đều sẽ bị thay đổi và tất cả các khối tiếp theo đó đều sẽ trở thành khối không hợp lệ. Nếu A muốn blockchain của mình hợp lệ thì A phải khai thác lại khối số 2 để nó hợp lệ trở lại. Sau đó A phải khai thác lại khối số 3 và các khối sau để làm cho tất cả các khối hợp lệ. Tuy nhiên, lúc này thì những người khác vẫn đang liên tục tạo ra các khối mới và thêm vào bản sao blockchain của họ, làm cho blockchain của họ ngày càng dài hơn. Và theo cơ chế đồng thuận, mạng lưới sẽ chỉ tin vào blockchain nào có chứa nhiều bằng chứng công việc nhất, nghĩa là blockchain dài nhất. Do đó, nếu A muốn chứng minh dữ liệu trong blockchain của mình là đúng, thì anh ta vừa phải khai thác lại các khối không hợp lệ và vừa phải khai thác các khối mới nhanh hơn tất cả những người khác để làm cho blockchain của A trở nên dài nhất, chứa nhiều bằng chứng công việc nhất. Điều này thực sự không thể xảy ra bởi vì mạng lưới của Bitcoin sẽ tự động điều chỉnh độ khó của việc khai thác để đảm bảo rằng thời gian tạo khối trung bình khoảng 10 phút. Nghĩa là khi A đang cố làm cho một khối cũ hợp lệ trở lại trong blockchain của mình, thì những người khác đã tạo ra thêm một khối mới trong blockchain chung của mạng lưới. Do đó, blockchain của A sẽ luôn ngắn hơn blockchain của mạng lưới. Và nó sẽ không được tin tưởng bởi cơ chế đồng thuận bằng chứng công việc. Vì vậy, công nghệ lưu trữ dữ liệu theo chuỗi khối và cơ chế tạo khối mới liên tục sẽ đảm bảo rằng một khi dữ liệu đã được lưu trữ, nó sẽ không thể bị thay đổi, đảm bảo tính toàn vẹn dữ liệu cho mọi thành viên. Các thành viên không cần đặt niềm tin vào một tổ chức trung gian nào để quản lý dữ liệu của họ, họ chỉ cần tin tưởng vào cơ chế đồng thuận chung của mạng lưới. Cơ chế đồng thuận sẽ giữ cho mọi dữ liệu được bảo vệ an toàn. Bây giờ, có một điều đáng quan tâm, đó là nếu A không quay lại để chỉnh sửa dữ liệu trong một khối cũ, mà anh ta gian lận trong một khối mới thì sao? Khi đó thì blockchain của anh ta vẫn sẽ dài ngang bằng với blockchain của những người khác. Sau đó anh ta liên tục tạo ra các khối mới cùng với mọi người để duy trì blockchain của anh ta. Như vậy thì A có thể thành công trong việc gian lận hay không? Giả sử A có một Bitcoin và ở một khối mới đang khai thác, A chuyển cho B một Bitcoin đó.
Nhưng anh ta gian lận bằng cách xóa lịch sử giao dịch để đánh lừa mọi người rằng anh ta vẫn còn nguyên một Bitcoin. Sau đó, anh ta có thể chuyển một Bitcoin đó cho C. Nghĩa là một Bitcoin của A có thể được chi tiêu 2 lần cho hai người khác nhau, còn gọi là giao dịch lặp chi. Hãy xem A có thể làm được điều đó hay không. Khi đó, A sẽ muốn lừa C rằng dữ liệu trong blockchain của anh ta là đúng, rằng anh ta vẫn còn nguyên một Bitcoin và có thể chuyển cho C. Nhưng những người khác lại xác nhận giao dịch A chuyển cho B một Bitcoin và ghi vào bản sao blockchain của họ. Khi đó, A sẽ không còn Bitcoin và không thể chuyển cho C. Khi này sẽ có hai blockchain chứa hai thông tin khác nhau. Nên nhớ rằng, theo cơ chế đồng thuận, C sẽ chỉ tin vào blockchain nào dài nhất. Khi đó nếu A muốn gian lận C thì anh ta phải được quyền ghi thông tin gian lận vào trong một khối mới. Và điều này có thể xảy ra nếu A may mắn tìm được tham số non hợp lệ trước tất cả mọi người. Anh ta sẽ có quyền thêm khối mới vào chuỗi của mình và khiến cho nó dài hơn chuỗi của những người khác. Tuy nhiên, lúc này những người khác vẫn đang cố gắng tạo ra các khối hợp lệ chứa thông tin giao dịch chính xác. Do đó A phải liên tục tạo ra các khối mới nhanh hơn tốc độ tạo khối mới của tất cả những người còn lại. Để làm được điều này thì A phải làm nhiều công việc hơn tất cả những thành viên còn lại. Nói cách khác, A phải có ít nhất 51% tổng sức mạnh tính toán của toàn bộ mạng lưới để khiến cho tốc độ khai thác của A nhanh hơn tất cả các thành viên khác cộng lại. Nếu muốn đạt được 51% sức mạnh tính toán của toàn bộ hệ thống thì cá nhân hoặc tổ chức đó phải đầu tư một số tiền khổng lồ vào phần cứng máy tính và phải chi trả chi phí tiền điện, tiền internet để duy trì cho hệ thống đó. Ví dụ Riot Blockchain là một trong những công ty khai thác Bitcoin lớn nhất thế giới. Trang trại khai thác Bitcoin của công ty này nằm ở Texas, Hoa Kỳ. Có diện tích khoảng 41 hectare với hệ thống máy tính, điện, internet và hệ thống làm mát vận hành cho trang trại khai thác này. Tuy nhiên, công suất tính toán của trang trại này cũng chỉ chiếm từ 2 đến 4% tổng công suất tính toán của mạng lưới Bitcoin. Vậy bạn có hình dung ra nếu một cá nhân hay tổ chức muốn chiếm tới 51% sức mạnh tính toán thì quy mô của họ sẽ phải lớn thế nào hay không? Họ sẽ phải đầu tư bao nhiêu tiền để xây dựng và vận hành một bộ máy khổng lồ như vậy? Và điều quan trọng nhất, liệu có ai xây dựng một đế chế khổng lồ như vậy chỉ để đi gian lận người khác trong một giao dịch hay không? Tất nhiên là không ai làm vậy và cũng không thể làm vậy. Do đó, từ khi ra đời đến nay, chưa có bất kỳ một cuộc tấn công 51% nào xảy ra đối với mạng lưới của Bitcoin. Quay trở lại ví dụ trên, A có thể may mắn tạo ra một khối mới trước những thành viên còn lại nhờ may mắn tìm ra tham số non trước, giống như là may mắn trúng số vậy. Nhưng qua thời gian A sẽ không thể đủ công suất tính toán để liên tục chiến thắng phần còn lại của mạng lưới. Những người khác sẽ liên tục tạo ra các khối mới hợp lệ làm cho blockchain của mạng lưới trở nên dài nhất, chứa nhiều bằng chứng công việc nhất. Khi đó thì C sẽ không tin tưởng vào bản sao blockchain của A bởi vì nó chứa ít bằng chứng công việc hơn. Điều đó có nghĩa là C sẽ không nên tin vào một giao dịch ngay khi một khối mới được tạo ra, mà nên chờ đến khi có nhiều khối mới được tạo để đảm bảo rằng giao dịch đó là chính xác. Với hệ thống của Bitcoin, nếu có 6 khối mới tạo ra kể từ khi giao dịch được ghi vào một khối, còn gọi là giao dịch có 6 xác nhận, thì giao dịch đó được gọi là an toàn và không thể bị gian lận. Do đó, khi giao dịch Bitcoin, người ta thường chờ ít nhất 6 xác nhận, tức là khoảng 60 phút để hoàn toàn tin tưởng vào giao dịch đó. Hiện nay có rất nhiều đồng coin khác xây dựng blockchain có thời gian tạo khối nhanh hơn thời gian tạo khối của Bitcoin. Nghĩa là các giao dịch được xác nhận nhanh hơn. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa rằng đồng coin đó có giá trị hơn Bitcoin. Giống như việc nếu có ai đó tạo ra một đồng tiền điện tử có thời gian giao dịch nhanh hơn BitDollar, điều đó không có nghĩa rằng đồng tiền đó sẽ được chấp nhận và có giá trị hơn BitDollar. Vì vậy đừng nhầm lẫn rằng công nghệ blockchain càng hiện đại thì đồng coin lưu trữ trong blockchain đó càng có giá trị. Video này sẽ không nói về việc đầu tư các đồng coin mà chỉ cố gắng giải thích cơ bản về cơ chế hoạt động của Bitcoin mà thôi. Bây giờ hãy cùng nhìn lại xem chúng ta đã có được những thông tin gì. Chúng ta đã hiểu cơ bản về tiền điện tử truyền thống thông qua ví dụ về BitDollar. Chúng ta đã hiểu thế nào là mã hóa dữ liệu và công nghệ lưu trữ dữ liệu blockchain. Công nghệ này cho phép dữ liệu được chia nhỏ và lưu trữ trong các khối. Tuy nhiên vẫn có thể truy xuất toàn bộ lịch sử giao dịch. Bitcoin là tiền mã hóa. Một khi dữ liệu của Bitcoin được lưu trữ vào blockchain, nó sẽ luôn an toàn và không thể bị thay đổi nhờ vào cơ chế đồng thuận bằng chứng công việc và đặc tính phân tán của blockchain. Không thể gian lận các giao dịch Bitcoin bởi vì gần như không thể xảy ra cuộc tấn công 51%. Và bạn chỉ cần chờ ít nhất 6 xác nhận của mạng lưới thì giao dịch đó sẽ là giao dịch tin cậy. Mạng lưới của Bitcoin là một mạng ngang hàng, vận hành bởi tất cả các thành viên mà không cần đến một đơn vị trung gian nào, nhưng vẫn đạt được tính an toàn, bảo mật và uy tín. Chỉ còn một số thông tin cần biết nữa để bạn có cái nhìn tổng quát về Bitcoin. Cứ sau 2016 khối được khai thác, tức là khoảng 2 tuần, thì mạng lưới của Bitcoin lại tự động điều chỉnh độ khó để đảm bảo rằng thời gian tạo ra một khối trung bình sẽ khoảng 10 phút. Nếu có nhiều người tham gia khai thác khối hơn hay là nhiều thợ đào hơn, thì độ khó sẽ tăng lên để đảm bảo rằng các khối sẽ không thể được khai thác nhanh hơn. Bitcoin có tổng cung là 21 triệu đồng, tuy nhiên nó không được phát hành một lần mà được tạo ra dần dần theo thời gian ở trong mỗi khối mới được khai thác, được gọi là phần thưởng khối, để khuyến khích mọi người tham gia, giúp duy trì mạng lưới. Ban đầu, phần thưởng khối là 50 Bitcoin cho mỗi khối khai thác được. Khối đầu tiên được khai thác vào ngày 3 tháng 1 năm 2009
bởi chính tác giả Satoshi Nakamoto. Tuy nhiên cứ sau 210.000 khối được khai thác, tức là khoảng 4 năm, thì phần thưởng khối sẽ giảm đi một nửa. Sự kiện này được gọi là sự kiện Bitcoin halving. Lần halving đầu tiên của Bitcoin vào ngày 28 tháng 11 năm 2012, khi đó phần thưởng khối cho mỗi khối khai thác được giảm xuống một nửa là 25 Bitcoin. Lần halving thứ hai vào tháng 7 năm 2016, phần thưởng khối là 12,5 Bitcoin. Lần halving thứ ba vào tháng 5 năm 2020, phần thưởng khối là 6,25 Bitcoin. Lần halving thứ tư vào tháng 4 của năm 2024, phần thưởng khối là 3,125 Bitcoin. Tương tự như vậy, cứ sau khoảng 4 năm thì phần thưởng khối sẽ giảm đi một nửa. Do đó, mặc dù hiện nay số Bitcoin được khai thác đã gần 20 triệu trên tổng số 21 triệu, nhưng dự kiến phải đến năm 2140 thì số Bitcoin còn lại mới được khai thác hết. Khi đó thì các khối mới vẫn được tạo ra để xác nhận giao dịch, nhưng sẽ không có phần thưởng khối để cho thợ đào. Các thợ đào ngoài việc được nhận Bitcoin từ phần thưởng khối thì có thể nhận được Bitcoin từ việc xác nhận các giao dịch trong mạng lưới, gọi là phí giao dịch. Mỗi khi ai đó thực hiện giao dịch chuyển Bitcoin, họ sẽ phải trả một khoản phí nhỏ bằng Bitcoin để xác nhận giao dịch đó. Do đó, kể cả khi số Bitcoin được khai thác hết, thì các thợ đào vẫn nhận được Bitcoin từ phí giao dịch, giúp cho mạng lưới luôn được hoạt động. Một Bitcoin được chia thành 100 triệu đơn vị nhỏ hơn, gọi là Satoshi. Do đó, không cần sở hữu chẵn một Bitcoin, mà có thể sở hữu lượng Bitcoin rất nhỏ. Bạn có thể nhận được Bitcoin bằng cách trở thành thợ đào hoặc mua nó từ những người khác. Tất nhiên hiện tại việc khai thác Bitcoin rất khó khăn và đắt đỏ. Do đó cách đơn giản nhất để sở hữu Bitcoin là mua hoặc trao đổi bằng một thứ gì đó. Mạng lưới của Bitcoin có thể xử lý trung bình khoảng 7 giao dịch trên một giây. Đây là một con số rất nhỏ nếu so với các phương thức thanh toán truyền thống. Ví dụ, Visa có thể xử lý hơn 60.000 giao dịch mỗi giây. Vì vậy, nếu có quá nhiều giao dịch Bitcoin xảy ra trong một thời gian ngắn, mạng lưới sẽ không thể xử lý kịp để ghi vào khối, dẫn đến tình trạng nghẽn mạng. Điều này khiến cho ở một số thời điểm các giao dịch phải chờ đợi lâu hơn, phí giao dịch tăng cao hơn. Bạn có thể thấy, mặc dù mục đích ra đời ban đầu của Bitcoin là tạo ra một hệ thống tiền tệ mới và được gọi là tiền mã hóa, nhưng Bitcoin thực sự không thể được sử dụng như một loại tiền, bởi vì các loại tiền truyền thống có thời gian xử lý giao dịch tức thì lại không mất phí giao dịch. Do đó, ngày nay người ta gọi Bitcoin là tài sản mã hóa, crypto asset. Và Bitcoin là một loại tài sản toàn cầu, không bị giới hạn bởi quốc gia hay bất kỳ một nền chính trị nào. Tài sản này có thể theo bạn đi bất kỳ nơi đâu trên thế giới miễn là có Internet. Khi đó, nó là một loại tài sản an toàn và bảo mật. Thời gian giao dịch chậm sẽ không thành vấn đề, bởi vì nếu bạn so với các giao dịch tài sản khác, ví dụ như bất động sản, thì thậm chí thời gian giao dịch Bitcoin còn nhanh chóng và an toàn hơn rất nhiều. Video này không phải một lời khuyên đầu tư vào Bitcoin, bởi vì đây chỉ là một video giải thích cơ bản về cách mà Bitcoin hoạt động. Để đầu tư bất kỳ tài sản nào, kể cả các tài sản mà chúng ta đã quen thuộc, thì chúng ta cũng cần trang bị những kiến thức về đầu tư một cách bài bản. Nhưng tôi hy vọng video này có thể cung cấp một nền tảng kiến thức ban đầu về blockchain và Bitcoin cho những ai muốn tìm hiểu sâu hơn về thế giới crypto. Cuối cùng, tôi muốn gửi lời cảm ơn tới bạn vì đã theo dõi video cho tới lúc này. Hy vọng sẽ gặp lại bạn ở trong các video tiếp theo. Xin cảm ơn.